Bất lực, đoàn người tắc nghẽn ngay trên đường ray tàu hỏa, mắc tiếng chuông cảnh báo reo liên hồi. Một đoạn video đang lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh tượng khá nguy hiểm khi một đoàn người và phương tiện bị tắc nghẽn ngay trên đường ray tàu hỏa. Dù chuông cảnh báo tại khu vực liên tục vang lên, nhiều người vẫn cố len lỏi tìm cách đi qua. Trong clip, hai bên đường người và xe nối đuôi nhau, từng chút một lách qua đoạn đường đang ùn ứ. Một số người thậm chí dừng ngay trên khu vực đường ray để chờ nhích từng bước, tạo nên cảnh tượng hỗn loạn và tiềm ẩn rủi ro lớn. Đáng chú ý, nhân viên đường sắt có mặt tại hiện trường liên tục ra hiệu điều tiết, cố gắng yêu cầu người dân di chuyển nhanh khỏi khu vực nguy hiểm. Tuy nhiên, trước dòng người đông đúc và sự chen lấn, việc kiểm soát gần như rơi vào thế bị động, tạo cảm giác bất lực. Sự việc một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về ý thức chấp hành an toàn giao thông đường sắt, đặc biệt trong bối cảnh thời gian gần đây đã xảy ra không ít vụ tai nạn nghiêm trọng tại các điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt. Các chuyên gia khuyến cáo người dân tuyệt đối không dừng, đỗ hoặc cố tình vượt qua khi chuông và tín hiệu cảnh báo đã được kích hoạt để tránh những hậu quả đáng tiếc.